Vương quốc động vật tự hào có một số loài có tuổi thọ cực kỳ dài, vượt xa tuổi thọ trung bình của con người. Trong khi con người có thể có giới hạn tuyệt đối là 150 năm, thì một số loài động vật có thể sống từ 200 năm đến hơn 10.000 năm và thậm chí có loài có khả năng bất tử. Mặc dù có những loài động vật sống trên cạn rất lâu, chẳng hạn như con rùa dài nhất gần 190 tuổi, nhưng rùa lọt vào danh sách các loài vật sống thọ nhất thế giới. Các nhà vô địch đều sống ở nước. Sau đây, để làm dịu sự tò mò và hiếu kỳ của các bạn, chúng ta hãy cùng kênh Nhất Thế Giới tìm hiểu loài động vật sống lâu nhất lịch sử trái đất. Do đó, hãy xem tiếp video và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới nhé. Bọt biển thủy tinh, hệ Sacchinolida, là loài động vật sống tới 10.000 năm. Một số nhà khoa học cho rằng một số miếng bọt biển thủy tinh có thể tồn tại tới 15.000 năm. Chúng thực tế được coi là bất tử. Bọt biển thủy tinh không chỉ là loài động vật sống lâu nhất trên trái đất mà còn là một trong những loại động vật lâu đời nhất. Mỗi đại dương đều có một dạng bọt biển thủy tinh, tuy nhiên chúng phổ biến nhất ở Bắc Thái Bình Dương và Nam Cực. Chỉ có một lượng nhỏ thông tin được biết về bọt biển thủy tinh. Đó là bởi vì độ sâu chúng sống khiến việc nghiên cứu chúng trong môi trường sống tự nhiên trở nên khó khăn. Kết quả là có thể có nhiều loại độ tuổi khác nhau mà các nhà khoa học chưa biết đến, trong đó có một loại có thể phá vỡ kỷ lục về độ tuổi hiện tại. Ngay cả trong thế giới bọt biển thủy tinh vẫn tồn tại rất lâu. Điều này có lẽ là do môi trường sống của chúng ở vùng biển Nam Cực. Môi trường đại dương càng lạnh thì quá trình trao đổi chất của động vật càng chậm. Chuyển hóa chậm hơn làm giảm sự phân hủy tế bào. Điều này sau đó sẽ mở rộng khả năng tồn tại sinh học của miếng bọt biển. Một miếng bọt biển tương đương ở vùng nước ấm hơn dự kiến sẽ có tuổi thọ ngắn hơn. Do đó, nếu một ngày nào đó mà sếp hay thầy cô của bạn ép deadline cho bạn thì bạn hãy đưa ra tấm gương nổi bật từ bọt biển thủy tinh này. Nếu muốn sống lâu thì hãy làm mọi thứ chậm lại. Bọt biển thủy tinh có cái tên như vậy là do bộ xương ngoài giống như thủy tinh. Chúng có bộ xương làm bằng silica, cùng loại vật liệu được sử dụng để làm thủy tinh, nhưng bọt biển thủy tinh thực chất không phải là thủy tinh. Ngoài ra, chúng có thể chữa lành vết thương, tái sinh và tiếp tục sống hàng nghìn năm. Bọt biển thủy tinh là những sinh vật biển sâu, tương đối hiếm gặp và chủ yếu được tìm thấy ở độ sâu từ 450 đến 900 m, 1480 đến 2950 feet. Bọt biển thủy tinh thường có dải màu từ cam đến trắng. Cấu trúc của chúng phụ thuộc vào áp suất không đổi do môi trường biển sâu cung cấp. Chúng ít nhiều là động vật có hình dạng chiếc cốc, cao từ 10 đến 30 cm, 3,9 đến 11,8 inch, với bộ xương bên trong giống như lưới chắc chắn được tạo thành từ các gai silica hợp nhất. Cơ thể tương đối cân xứng, với một khoang trung tâm lớn, ở nhiều loài, mở ra bên ngoài thông qua một cái sàn hình thành từ bộ xương. Một số loài bọt biển thủy tinh có khả năng kết hợp với nhau để tạo ra các rạn san hô hoặc khí sinh học. Các gai của chúng tạo thành một khung hình học chủ yếu tạo nên cấu trúc xương của chúng. Những vòng xoắn này có 4 hoặc 6 cánh và chúng được làm từ silica. Các bộ xương sau đó thường có dạng hình trụ, có đầu hở để sàng lọc nước làm thức ăn. Các miếng bọt biển tạo thành các gai, kết hợp lại để tạo ra hình dáng đẹp giống như một ngôi nhà kính. Một bộ xương phức tạp thường vẫn còn nguyên vẹn ngay cả sau khi miếng bọt biển chết đi. Các bộ xương tạo nên những rạn san hô này cung cấp các khung để bắt bọt biển và trầm tích con non. Theo thời gian, điều này tích tụ và tạo ra nhiều rạn san hô hơn. Bộ xương của miếng bọt biển thủy tinh cùng với nhiều loại hóa chất khác nhau giúp bảo vệ chống lại nhiều kẻ săn mồi. Tuy nhiên, một số loài sao biển lại ăn bọt biển thủy tinh. Hầu hết bọt biển thủy tinh sống bám trên bề mặt cứng và tiêu thụ vi khuẩn nhỏ và sinh vật phù du mà chúng lọc từ nước xung quanh. Bộ xương phức tạp của chúng cung cấp nơi ở cho nhiều loài động vật khác. Bọt biển thủy tinh không có mắt, miệng hay dạ dày nên có thể bị nhầm lẫn với thực vật hoặc đá, nhưng thực chất chúng là động vật sống và thở. Bọt biển thủy tinh dành cho người lớn không có cuống, nghĩa là chúng không di chuyển. Cơ thể của chúng có hàng ngàn lỗ nhỏ hay lỗ chân lông, qua đó nước liên tục chảy qua. Chúng hấp thụ tất cả thức ăn, oxy và silica mà chúng cần trực tiếp từ nước xung quanh chúng. Chúng thải chất thải thẳng trở lại vào nước và bơm ra ngoài qua ống dẫn hình ống với sự hỗ trợ của dòng nước xung quanh. Để sinh sản, bọt biển thủy tinh thả đứa con của chúng xuống nước dưới dạng những ấu trùng nhỏ bé bơi lội theo dòng nước. Nếu chúng đáp xuống một bề mặt thích hợp,
Ví dụ như một miếng bọt biển thủy tinh khác hoặc một tảng đá, chúng sẽ biến đổi và phát triển thành một bản sao nhỏ của con trưởng thành. Bọt biển là nguồn cấp dữ liệu lọc cực kỳ hiệu quả. Một rạn san hô nhỏ chỉ dài 1 km ở eo biển Georgia có thể lọc 80.000 lít mỗi giây, tương đương với một bể bơi cỡ Olympic trong chưa đầy 1 phút. Bọt biển loại bỏ tới 90% vi khuẩn, thức ăn chính của chúng khỏi nước đó. Nước đi vào các lỗ trên bề mặt miếng bọt biển rồi đi qua các kênh dài, cuối cùng vào các khoang nhỏ. Những khoang này chứa roi, hay còn gọi là những đuôi roi nhỏ, tạo ra dòng điện hút nước qua một mạng lưới nhầy nhỏ. Khi nước chảy chậm lại để đi vào lối đi nhỏ nhất này, vi khuẩn nhỏ và sinh vật phù du nhỏ sẽ bị miếng bọt biển bắt giữ và tiêu hóa. Sau đó, chất thải chủ yếu là carbon, phân và ammoniac, nước tiểu, sẽ di chuyển theo cùng một dòng nước đến lỗ thông, nơi nó được thở ra. Bởi vì bọt biển là loài ăn nhiều nên chúng cũng có thể xử lý một lượng lớn carbon, ngoài khả năng lọc nước rất hiệu quả, còn giúp di chuyển các chất dinh dưỡng từ đỉnh cột nước xuống tận độ sâu. Chúng có thể lấy vi khuẩn và biến nó thành các dạng nitô có thể sử dụng được, từ đó có thể giúp thúc đẩy sản xuất cơ bản của môi trường xung quanh bằng cách bón phân cho nước. Bọt biển thủy tinh sẽ ngừng bơm nếu cặn được khuấy vào nước mà chúng lọc. Vì bọt biển không có não hoặc hệ thần kinh nên thật đáng ngạc nhiên khi chúng có thể phản ứng với những thay đổi trong môi trường như thế này. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng chúng có thể làm được điều này bằng cách gửi tín hiệu điện qua các mô của chúng. Phần lớn cơ thể bao gồm các mô hợp bào, các vùng rộng lớn của tế bào chất đa nhân. Đặc biệt, các tế bào biểu bì đặc trưng của các loại bọt biển khác không có, được thay thế bằng một mạng lưới hợp bào gồm các tế bào amip, qua đó các gai xâm nhập. Không giống như các loại bọt biển khác, chúng không có khả năng co lại. Một khả năng mà chúng sở hữu là một hệ thống độc đáo giúp truyền nhanh các xung điện khắp cơ thể, giúp chúng có thể phản ứng nhanh chóng với các kích thích bên ngoài. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.